Đây là Astrolac MF01X, cây đèn mới nhất của Astrolac, sử dụng 18 nét SFQ43, độ sáng là 21.000 lumen và cái khoảng cách chiếu xa là 817 m. Các bạn thấy rất là sáng nữa, mình sẽ turbo lên này. Đó, đây là cái mức sáng cao nhất các bạn. Quá là sáng luôn ạ. Mình sẽ tắt đi cho các bạn thấy nha, cái không gian nó tối như thế nào. Đó, tối như thế này, bật cái đèn lên này. Đó, các bạn thấy không? Rất là sáng. Mình sẽ quay sang một cái góc khác nhá, cho các bạn thấy cái con đường này. Đó, các bạn thấy cái bức tường ở cuối con đường không ạ? Đó, quá sáng luôn ạ, 21.000 lumen. Đó, đang sạc này các bạn này. Cái dòng sạc của cái điện thoại này nó chỉ là 4,8V 2,4 ampere thôi các bạn. Đó, cái điện thoại mình đang dùng quay phim đó thì nó nhận sạc PD. Sạc PD thì là 9V khoảng 2 ampere gì đó, 18W các bạn. Vừa là đèn pin, vừa là cục sạc dự phòng. Với 3 viên pin 21700 ở trên Astrolac MF01X ấy, thì chúng ta sẽ có dung lượng pin tương đối lớn các bạn, khoảng 15.000 mAh. Astrolac MF01X có thể hoạt động khi không có pin nha các bạn. Như các bạn thấy mình đang kết nối cái đầu đèn với lại cái cục adapter của mình. Cái cục adapter của mình thì nó hỗ trợ cái đầu ra PD. Bởi vậy các bạn có thể thấy cái điện áp ở đây đang là 12V này. Mình sẽ bật thử nha. Đó, bắt đầu mình tăng dần cái độ sáng lên này. Các bạn thấy không? Với cái đầu ra PD ở trên cái bộ sạc này thì mình chỉ có thể nhận được cái dòng điện là 12V 1A. Bởi vậy thì cái độ sáng nó cũng khiêm tốn thôi. Nó sẽ không được cao như khi chúng ta sử dụng pin. Tuy nhiên trong một số cái trường hợp đặc biệt thì như thế này rất là ok rồi đúng không ạ? Chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn. Hôm nay mình xin chia sẻ cùng các bạn cái sản phẩm mới của mình. Như các bạn thấy sản phẩm của chúng ta được đóng gói rất là đơn giản đúng không ạ? Không để các bạn chờ lâu, bây giờ mình sẽ mở hộp luôn nha. Ở đây mình có một cái quyển sách hướng dẫn sử dụng và cái nhân vật chính của chúng ta là một cái cây đèn pin đúng không ạ? Mình sẽ lướt qua cái sách hướng dẫn sử dụng trước nha. Cái mã sản phẩm mình chia sẻ của các bạn ngày hôm nay có tên là MF01X này. Mình sẽ mở ra để cho bạn thấy ở bên trong. Đây là một vài cái thông số kỹ thuật của cái sản phẩm bạn. Cái đèn này nó sử dụng 18 nét SFQ43. Cái độ sáng tối đa có thể đạt được là 21.000 lumen. Cái cường độ sáng là 190.000 CD các bạn. Phụ kiện thì chỉ có hai cái găng chống nước thay thế này, một cái dây đeo và một cái để chúng ta gắn lên cái tripod. Đó. Cái điểm đặc biệt của cái sản phẩm này đó chính là nó sử dụng cái firmware Android các bạn. Đó, đây là một cái cây đèn thông minh nha. Rất là nhiều các chế độ để chúng ta có thể tùy chỉnh với cái cây đèn. Ở đây thì cái thông số của đèn được đo theo cái chuẩn ANSI các bạn, 21.000 lumen, chiếu xa 871 m, chống nước IPX7 và khả năng chống rơi là 1 m. Đó. Cái đèn AUX thì nó sẽ có các màu sắc tương ứng với lại cái điện áp, ví dụ như là 3,9V tới 4,2V thì cái đèn nó màu xanh các bạn. Đây là nhân vật chính của chúng ta này. Chúng ta còn phải nói tới cái phụ kiện nữa. Đây là cái phụ kiện theo đèn các bạn. Ở đây chúng ta có một cái dây đeo khá là đẹp các bạn. Hai cái găng chống nước thay thế. Còn đây là một cái ốc để chúng ta gắn cái tripod. Các bạn sẽ lắp vào đây. Đó, tripod hoặc là cái tay cầm. Astrolac MF01X thì nó còn được bán một cái tay cầm nữa các bạn. Nhưng mà mình không mua cái tay cầm vì là mình nghĩ nó không cần thiết, vì cái cây đèn này cũng khá là nhỏ gọn các bạn. Hoàn toàn có thể cầm một tay. Đó, nên là mình không cần cái tay cầm hỗ trợ. Nếu mà tay các bạn nhỏ quá thì mình nghĩ là cái tay cầm hỗ trợ nó sẽ rất là hữu ích trong cái trường hợp này. Điểm đầu tiên mình thích ở cái cây đèn Astrolac MF01X này đó là cái thiết kế nó các bạn. Một cái thiết kế nó cảm giác nó rất là hiện đại các bạn. Đó, thiết kế rất là đẹp. Trên MF01X các bạn có thể thấy có rất nhiều những cái khe nhỏ như thế này. Đây là những cái vị trí để chúng ta gắn chi ti, các cái thanh có khả năng tự phát sáng các bạn. Nếu như mà cái điều kiện kinh tế nó không cho phép thì các bạn có thể gắn các cái thanh dạ quang đây. Đây là clip người ta đã gắn các cái thanh phát sáng các bạn, mình sẽ cho bạn coi nha. Đó, các bạn thấy không? Khi gắn các cái thanh phát sáng ở trên MF01X trông nó rất là lung linh đúng không ạ? Đó. Phía trên là cái led AUX của đèn. Ở trong cái clip này có vẻ như người ta không gắn ở phía dưới thân đèn các bạn. Những cái vị trí này này là họ chưa gắn này các bạn này. Đó. Rồi quay trở lại nha. Các bạn có thể thấy này.
Đây là những cái vị trí mà chúng ta gắn các cái thanh phát sáng này đó, 3 vị trí này. Đồng thời khu vực này cũng là cái khu vực tản nhiệt của đèn các bạn. Đó, họ làm rất là đẹp. Một cái tấm nhôm được CNC nguyên khối bạn, không hề có ba via luôn, cực kỳ mịn các bạn. Phải nói là cái thiết kế này quá là bắt mắt luôn các bạn. Ở phía phần đuôi đó thì các bạn thấy người ta làm những cái gờ nhỏ nhỏ này, vừa có tác dụng trang trí mà nó còn giúp chúng ta cầm tháo pin ra nó không bị trơn trượt các bạn. Đó, rất là ok đúng không ạ. Ở mặt này là cái nút bấm này, cái nút bấm của đèn mình quay gần một xíu các bạn thấy nhá. Cái nút bấm thì ở phía ngoài nó là kim loại các bạn có thể thấy mấy cái đèn xanh đang nhấp nháy như thế này, có nghĩa là cái đèn chúng ta đang được khóa các bạn. Với cái firmware Endurin đó thì chúng ta có thể khóa đèn để tránh trường hợp là cái nút này vô tình bị kích hoạt, nó gây bật đèn trong cái quá trình mà chúng ta để trong ba lô. Đó, khi khóa thì các bạn thấy không, bật nó chỉ chớp sáng với cái độ sáng rất là thấp như thế này thôi. Đó, khi mở khóa này mình sẽ mở khóa các bạn coi nha, 1 2 3 4 4 lần để mở khóa. Lúc đó thì cái đèn này nó sẽ đứng im các bạn, cái màu xanh này. Đó, đầu đèn của Astrolac MF01X được trang bị một cái vòng benzen bằng thép bạn. Độ hoàn thiện của cái vòng benzen này mình đánh giá rất là cao. Ở trên này thì họ khắc laser cái chữ hot các bạn. Đó, cái biểu tượng nóng này này. Đó, cảnh báo là cái đầu đèn sẽ rất là nóng trong cái quá trình sử dụng, nhất là khi đèn bật ở cái độ sáng 21.000 lumen. Và cái vòng benzen này họ cũng làm hai cái đường nhỏ nhỏ này các bạn này. Đó, trông rất là đẹp. Còn phía trên này thì các bạn có thể thấy này, có các cái gờ nhỏ. Các cái gờ nhỏ này vừa có tác dụng phá kính, vừa có tác dụng bảo vệ cái nét ở phía dưới khi chúng ta để đèn ở trên các cái mặt phẳng như thế này. Cái kính của đèn thì được phủ một lớp AR để có cái tác dụng là chống cái ánh sáng nó dội ngược trở lại các bạn. Nó giúp cho cái hiệu quả chiếu sáng cao hơn. Đó, các bạn nhìn thấy không? Nó hơi có ánh tím đó. Và cái thấu kính của đèn đó thì họ đã sản xuất riêng một cái loại thấu kính các bạn. Nó sẽ trông kiểu như này này. Đó, nhìn rất là xịn đúng không ạ. Với cái thấu kính này thì cái đèn của chúng ta nó vừa có độ sáng cao mà nó lại vừa cho cái khoảng cách chiếu khá là xa, lên tới 817 m. Ở bên cạnh cái nút bấm là cái cổng sạc của đèn các bạn. Cái cổng sạc được trang bị một cái lắp cao su rất là chắc chắn. Đó, bạn thấy không? Với cái lắp cao su rất là dày như thế này và cái cổng sạc được đặt rất là sâu bên trong thì nó đảm bảo cho cái cây đèn chúng ta chống nước đạt cái chuẩn IPX7. Đây là cái cổng sạc USB-C các bạn. Cái cây đèn Astrolac MF01X này nó còn có tác dụng là sạc dự phòng luôn. Bây giờ mình sẽ test thử cho bạn coi nha. Đây, nó hỗ trợ sạc nhanh luôn nha các bạn. Đây, mình sẽ kết nối vào này. Ở đây mình cắm vào cái điện thoại nha. Đó, đang sạc này các bạn này. Cái dòng sạc của cái điện thoại này nó chỉ là 4,8V 2,4A thôi các bạn. Đó, cái điện thoại mình đang dùng quay phim đó thì nó nhận sạc PD. Sạc PD thì là 9V 2A gì đó, 18W các bạn. Đó, đây các bạn này. Thì sạc đây nhá. Đó, bạn thấy không? Quá là ổn đúng không ạ? Vừa là đèn pin, vừa là cục sạc dự phòng. Với 3 viên pin 21700 ở trên Astrolac MF01X ấy, thì chúng ta sẽ có dung lượng pin tương đối lớn các bạn, khoảng 15.000 mAh. Bây giờ mình sẽ tháo đèn ra để cho bạn thấy bên trong của Astrolac MF01X nó có gì nha. Đây là cái phần đầu đèn các bạn. Các bạn có thể thấy ở đây chúng ta có một cái lò xo rất là lớn và cái lò xo này rất là cứng các bạn. Đó. Ngoài ra Astrolac MF01X còn được trang bị một cái dây điện đây. Đó, nhà sản xuất đã hàn thêm một cái dây điện để giảm cái lội trở, giúp cho cái hiệu quả dẫn điện nó tốt hơn các bạn. Còn phía rìa này là cái vòng dẫn điện các bạn. Đó, hoàn thiện rất là đẹp các bạn. CNC nguyên khối cái đầu này các bạn, phải nói rất là tuyệt vời đúng không ạ. Còn đây là cái phần ống pin thân đèn. Đó, đây là cái cực dương bằng đồng các bạn này. Ở trên này các bạn có thể thấy đây là một cái gioăng chống nước này và các cái bước gen của đèn rất là đẹp các bạn, thấy không? Mình sẽ mở tiếp cái phần nắp đuôi nha. Đây là ống thân của Astrolac MF01X. Các bạn có thể thấy mình đang lắp 2 viên pin 21700. Cái thiết kế này ở trên MF01X mình đánh giá rất là cao. Chúng ta có thể lắp 1 viên, 2 viên hoặc là 3 viên pin tùy cái nhu cầu sử dụng nha các bạn. Đó. Và cái ống thân này thì cũng được hoàn thiện rất là cao cấp bạn thấy không? Các cái cạnh này, đó, không hề có chút ba viên nào luôn bạn. Họ đã CNC một cái vị trí giữ pin
Đó, rất là ngon nữa. Bạn thấy không? Rất là đẹp. Các bạn có thể thấy ở đây có một cái lỗ nhỏ. Cái lỗ nhỏ này nó sẽ tương ứng với cái chốt đồng đây các bạn. Khi cái chốt đồng này nó được gắn vào như thế này, vào cái lỗ nhỏ đó, thì nó sẽ tránh cái trường hợp cái đế này nó bị xoay trong cái quá trình mà chúng ta xoáy nó vào. Đó. Đây là lắp đuôi của Astrolac MF01X. Các bạn có thể thấy nhà sản xuất đã trang bị cái lò xo kép đây. Lò xo lắp đuôi cũng khá là cứng các bạn. Việc trang bị lò xo kép sẽ giúp giảm cái lội trở, giúp cho cái khả năng dẫn điện của đèn tốt hơn, đảm bảo cho cái cây đèn chúng ta nó đạt cái công suất lên tới 21.000 lumen. Rất đẹp đúng không ạ? Ở cái lắp đuôi thì các bạn có thể thấy này, ở đây chúng ta có một cái chỗ để buộc dây. Cái chỗ buộc dây cũng hoàn thiện rất là đẹp các bạn. Ở phía trên này thì tên của sản phẩm này, Astrolac MF01X và các cái tiêu chuẩn. Astrolac MF01X có một cái điểm chưa thực sự tốt, đó chính là cái chốt đồng này các bạn. Các bạn có thể thấy cái chốt đồng chúng ta nó được hàn vào cái bo mạch như thế này. Bởi vậy thì nó không được chắc chắn cho lắm. Trong cái quá trình mà sử dụng đó, nếu như các bạn lắp pin mà không cẩn thận, không khéo thì có khả năng cái chốt đồng này nó sẽ bị gãy và lúc đó chúng ta lại mất công hàn lại các bạn. Khi lắp thì các bạn để ý này, các bạn để nó vào như thế này nhá. Đó, để nó vào như thế này. Cho cái chốt đồng vào và các bạn để cái lắp nó thật cân vào. Đó, sau đó các bạn xoay nó vào. Khi các bạn đã để cái chốt đồng nó ngay ngắn đó thì các bạn xoáy vào rất là thoải mái. Nếu như mà các bạn không cẩn thận đó, để cái chốt đồng nó hơi bị nghiêng thì cái chốt đồng nó sẽ bị gãy, rất là mất công đúng không ạ? Chúng ta lại phải hàn lại. Rồi, cảm ơn các bạn. Vừa rồi là những chia sẻ nhanh của mình về cái cây đèn rất là đẹp Astrolac MF01X. Thì hy vọng qua clip này các bạn có thể lựa chọn được cái sản phẩm nó phù hợp với nhu cầu sử dụng của bản thân. Link và mã giảm giá của sản phẩm thì mình sẽ để ở cái phần mô tả của clip để các bạn có thể tham khảo nha.